Thế giới này khi trưởng thành phải đi phó bản trải nghiệm. Gia đình tôi đã gian lận trong quá trình rút thăm, cố tình để em gái trúng phó bản cổ tích an toàn. Và tôi đã đi vào một phó bản kinh dị nguy hiểm. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Nhưng họ không biết, phó bản kinh dị chỉ cần tuân theo quy tắc, có thể toàn thân rút lui. Mà em gái chọn, thế giới cổ tích mộng mơ đã sụp đổ từ lâu rồi. Để công bằng, rút thăm và quyết định đi một phó bản để trải nghiệm đi. Mẹ bắt đầu tiêu rất nhiều tiền, mới nhận được 2 phó bản lịch sử. Nhưng ngân quỹ hạn chế, phải có một phó bản nguy hiểm. Hãy để ông trời quyết định, để không ai nói mẹ thiên vị. Mẹ tôi nhìn tôi và em gái tôi, giơ lên 2 cái thẻ nắm chặt trong tay. Trên giá đỡ điện thoại di động ở một bên. Trong phòng livestream của em gái tôi, màn hình bình luận không ngừng. Lo lắng cho Như Mộng, hy vọng Như Mộng không rút được phó bản kinh dị. Như Mộng chắc chắn có thể rút được phó bản truyện cổ tích. Một nàng tiên như cô ấy, lẽ ra phải xuất hiện trong một câu chuyện cổ tích an toàn và hạnh phúc. Xin hãy để cơn ác mộng đó chị gái rác rưởi lấy được phó bản kinh dị đi. Thật vinh dự khi cô ấy có thể ngăn chặn cơn ác mộng. Em gái Như Mộng là một chút đỏ tươi, những khoảnh khắc quan trọng nhất trong cuộc đời. Sáng sớm cô ấy đã mở livestream rồi. Cô ấy cau mày, môi hơi mấp máy. Hy vọng các bạn không gọi chị gái tôi là rác rưởi. Chị gái mặc dù có rất nhiều thói quen xấu cũng không dễ đổi, nhưng rốt cuộc chị ấy là chị gái của tôi. Lần này cứ để tôi rút trước. Tôi thực sự ước mình có thể đi đến phó bản kinh dị, bởi vì chị gái không sao cả. Nếu chị ta đi đến phó bản kinh dị chắc chắn sẽ rất nguy hiểm. Và cô ấy bước nhanh đến chỗ mẹ tôi. Mắt họ giao nhau, em gái không chút do dự rút ra một cây thẻ. Những gì cô ta rút ra là một thanh màu trắng ở phía dưới. Màu trắng đại diện cho phó bản đỏ. Em gái nhìn tôi với vẻ mặt ủy khuất, buồn sắp khóc. Chị ơi, xin lỗi, em thật sự không cố ý rút được. Trong mắt hắn, một tia mỉa mai và vui vẻ đều bị tôi nhìn thấy. Không có gì công bằng trong ngôi nhà này. Tôi đã bị cha mẹ đối xử khác biệt trong 18 năm. Họ không thể thao đổi trong một ngày. Mọi thứ vừa rồi, tất cả đều là họ biểu diễn trên livestream. Âm thanh, vở kịch thôi. Như Mộng trên màn hình thật sự rất tốt bụng. Tôi đã nói một thiên thần như cô ấy chắc chắn sẽ đồng hóa phó bản. Hay lắm, tôi đã sớm nhìn thấy khuôn mặt lạnh lùng của cô ấy ngày hôm đó. Chị gái khó chịu rồi, đi rửa đi. Nếu giảm số lượng phó bản, độ khó của phó bản kinh dị cũng sẽ tăng lên. Có lẽ cô ta không qua nổi một ngày. Em gái được cha mẹ tồi tệ ôm vào lòng. Ba người họ vui vẻ, dường như đã quên sự tồn tại của con gái lớn của tôi. Tôi lặng lẽ nhặt cái ký hiệu màu đỏ như máu trên mặt đất lên. Biểu cảm trên mặt không thay đổi chút nào. 2 tia sáng trắng lóe lên. Em gái tôi và tôi bị đưa vào vùng đất màu xanh lá cây. Khung cảnh trước mắt không ngừng thay đổi. Tôi xuất hiện trước một tòa nhà dân cư cũ kỹ. Những đám mây đen trên bầu trời. Gió mát thổi trước tòa nhà. Mấy cái cây đang kêu ầm ĩ. Nuốt nước miếng đi. Tôi bước vào tòa nhà. Mảng tường lốm đốm trong cầu thang rơi ra. Trên tường có những vết đỏ thẫm, giống như vết máu khô không lâu. Hướng dẫn của hệ thống để tôi đi bộ lên tầng 3, đến phòng 301. Trong đầu có một màn hình. Trên đó là bên em gái, cảnh em gái vào trong môi trường. Nó hoàn toàn khác với tôi. Cô ấy đang ở trong một khu rừng đẹp, nắng đẹp, hoa ngôn ngữ chim, mặt trời chiếu vào mặt cô ấy, giống như công chúa trong truyện cổ tích. Màn hình bình luận bay lên, có người tặng rất nhiều quà. Ôi, Như Mộng thật đẹp. Phó bản này được thiết kế riêng cho Như Mộng. Đây là những gì tôi tưởng tượng công chúa trông như thế nào. Em gái vừa đi vừa chơi, đến một lâu đài sâu trong rừng. Lâu đài sang trọng và bí ẩn, trên cây nho xanh phủ đầy tường thành, mở ra vô số hoa đẹp. Một người đàn ông cao lớn, đẹp trai, và người phụ nữ xinh đẹp dịu dàng, và một người có mái tóc vàng. Cô bé như búp bê, đang mỉm cười vẫy tay với em gái. Họ nắm tay em gái, cùng nhau đi về phía lâu đài. Tôi cười cay đắng, nhẹ nhàng đẩy cánh cửa cũ kỹ trước mắt ra. Đẩy cửa ra, một cơn gió lạnh thổi vào mặt tôi, làm tôi run rẩy. Rõ ràng là mùa hè, nhưng nhiệt độ trong phòng lại thấp bất thường. Các phòng được trang trí theo phong cách của thế kỷ trước. Một dãy tivi bàn trong phòng khách, trên màn hình lóe lên những chấm tiết ồn ào. Bên kia nhà bếp có tiếng đập mạnh vào xương. Một cô gái tóc dài trên sofa đang quay lưng lại với tôi, tập trung xem tivi. Tôi lấy hết can đảm tiến lên chào cô ta. Chào chị. Cô gái nghe thấy giọng nói của tôi từ từ quay đầu lại. Tóc mái dài của cô ấy gần như bao phủ toàn bộ khuôn mặt. Cô ấy chỉ vào ghế sofa, giọng nói không có cảm xúc. Ngồi xuống xem tivi đi. Bố mẹ đang nấu ăn trong bếp. Sau khi nói xong, cô gái lại tiếp tục nhìn chằm chằm vào màn hình tivi. Sau khi ngồi xuống, tôi tò mò nhìn màn hình. Đột nhiên toát mồ hôi lạnh. Trong bóng tuyết trên màn hình, ẩn danh lóe lên những khuôn mặt đau đớn và xoắn xuýt.
Bên tai từ từ vang lên vô số tiếng nói và tiếng la hét. Một bóng người trắng bệch nhìn ra khỏi tivi, từ từ bò ra ngoài. Tôi muốn chạy trốn, la hét nhưng thấy không thể cử động được. Chỉ có thể trơ mắt nhìn những cánh tay trắng bệch kia nắm lấy cơ thể tôi, kéo tôi vào tivi. Sinh nhật 18 tuổi, tôi bị những người mẹ lập dị đưa vào một phó bản quái vật. Ở đây không chỉ phải ăn những món ăn kỳ lạ, và phải đối mặt với những phó bản kỳ lạ. Làm thế nào để gia đình sống sót đến cuối cùng? Tôi muốn chạy trốn và hét lên, nhưng lại phát hiện căn bản không thể nhúc nhích. Chỉ có thể trơ mắt nhìn những cánh tay trắng bệch kia nắm lấy cơ thể tôi, kéo tôi vào tivi. Khi tôi tuyệt vọng, đột nhiên tôi cảm thấy vai mình bị ai đó vỗ nhẹ. Đột nhiên những bóng người trắng bệch đó lập tức tan biến. Đi nào, bố mẹ muốn con vào bếp. Tôi khó khăn đứng lên. Trên màn hình của tâm trí, em gái nổi lên đang xem hình ảnh của tôi. Em gái đang quay mặt đi, trong mắt là thất vọng không kiềm chế được. Cô ấy không thể mong đợi tôi viết nó vào phó bản của câu chuyện kỳ lạ ngay lập tức. Nhưng trước livestream, nhưng cô ấy vẫn phải giả vờ là một người em tốt, nói là nguy hiểm. Chị ơi, chị phải cẩn thận. Lúc này em thực sự hy vọng người đi đến phó bản kinh dị là em, không phải chị. Màn hình bật lên trên màn hình, nhưng tất cả đều là những bình luận ác độc không để lại mặt mũi cho tôi. Thật đáng tiếc, vừa nãy suýt chút nữa thì cô ta bị kéo vào tivi. Coi như hắn may mắn, vừa vặn để cô ta đi giúp. Không sao, bài kiểm tra dưới đây sẽ ngày càng khó hơn. Con quế này chắc chắn sẽ không chịu nổi đâu. Trong livestream ngày này qua ngày khác, em gái đã ở trước mặt người hâm mộ của cô ấy từ lâu rồi, biến tôi thành một người chị độc ác, và cô ấy tự đóng vai mình như một bông hoa sen trắng. Hít một hơi thật sâu, tôi vào bếp. Vừa đi vào, tôi chỉ cảm thấy một cái gì đó dày đặc và ẩm ướt, giống như cả người bị ngâm trong ruột động vật. Bố mặc một chiếc tạp dề nhờn, cơ bắp tay nhảy lên, dao làm bếp khổng lồ, hết lần này đến lần khác cắt nhỏ xương trên thớt. Mẹ ngồi xổm xuống đất, dùng kéo cắt miếng thịt hết lần này đến lần khác. Trong nháy mắt, tôi cảm thấy buồn nôn, bởi vì những xương và thịt này không giống bất kỳ con vật nào tôi từng thấy. Đột nhiên mẹ trong phó bản giơ tay lên, một miếng dỉa lao tới bay về phía tôi. Đi lau bếp đi. Tôi vội vàng nhận được dỉa lau. Mùi nó khiến tôi run rẩy và nôn ra. Trên dỉa lau dính vô số vụn thịt vụn. Ngoài ra còn có một số con bọ màu trắng xoắn trên đó. Lăn thấy tôi chậm trễ không có động tác, mẹ ngẩng đầu lên lạnh lùng nhìn tôi một cái. Tôi nghiến răng và nín thở. Đến bồn rửa tay và giặt dỉa lau một lần nữa. Không phải chỉ là làm việc nhà sao? Cái này tôi quen. Tôi luôn làm việc nhà ở nhà. Mà em gái tôi từ nhỏ ngón trỏ không dính nước. Ngay cả nhà bếp cũng chưa từng vào. Sau khi vượt qua sự khó chịu về tâm lý, tôi càng làm càng thuận tay, thậm chí còn mạnh dạn hỏi mẹ phó bản cách giặt, chất làm sáng, lau ở góc bếp. Ngay khi tôi phải tiếp tục lau sàn nhà, mẹ ngăn tôi lại. Được rồi, con ra ngoài chờ ăn cơm đi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, xem xong cấp độ này là đã qua rồi. Nhưng sau khi nhìn thấy tôi an toàn, tôi cũng bắt đầu phản ứng. Chẳng phải nói là chị gái cô ấy không bao giờ làm việc nhà ở nhà sao? Tôi thấy động tác của cô ta rất thành thạo. Có phải không có kỹ năng không? Tình hình hiện tại, không thành thạo lúc này cũng phải thành thạo. Chát bùn thành tường. Thật sự có thể giả vờ. Tôi xem rốt cuộc cô ta có thể giả vờ đến khi nào. Bên kia màn hình, em gái đang nói chuyện và cười với gia đình trong phó bản chuyện cổ tích, để chào đón sự xuất hiện của em gái, đặc biệt là một bàn ăn tối sang trọng. Đột nhiên bụng tôi cũng hơi đói. Đột nhiên lúc này, bố mẹ trong bếp bước ra. Trong tay họ cầm một nồi cháo còn đang sôi. Cháo vừa mới lên bàn, chỉ có một mùi kỳ lạ, nó chui vào mũi tôi. Mẹ lấy ra một cái bát cho tôi một bát cháo. Múc vào cháo màu đen, ẩn một vài mảnh màu sắc bất thường, thịt má đỏ tươi. Tôi cầm lấy thìa lật 2 cái. Khi tôi lật, một cái màu đỏ tươi, ngón tay sơn móng tay hiện lên. Đột nhiên cổ họng tôi ngứa ngáy, che miệng không được, nôn khô lên. Họ thấy phản ứng của tôi, lập tức ngừng động tác trong tay, cùng nhau nhìn chằm chằm vào tôi. Con không ăn là bởi vì ta làm không ngon sao? Giọng mẹ dần lạnh đi. Đột nhiên bà ta cầm cái kéo lên. Trên màn hình bên kia, em gái nhẹ nhàng nhấp một ngụm rượu vang đỏ, mong đợi nhìn tôi bên này. Chúa ơi, thật kinh tởm. Nếu tôi thằng ngỏm còn không ăn. Bài kiểm tra này cũng khó quá. Chống lại loài người. Ha ha ha, con quế này cuối cùng cũng muốn chết rồi. Màn hình đạn đầy những lời chế nhạo tôi. Mắt tôi nhắm nghiền, lấy bát lên và đổ vào miệng. Cháo vào miệng, hoàn toàn khác với những gì tôi tưởng tượng. Ngọt ngào còn mang theo một mùi thơm. Sau khi nuốt xuống toàn thân đều ấm áp. Tôi mở mắt ra, tìm thấy ngón tay trên mặt. Nó trở thành một chân gà. Và gia đình với khuôn mặt mờ nhạt cũng trở nên tốt bụng. Có vẻ như đây là một bài kiểm tra phó bản khác. Sau khi em gái tôi thấy tôi vẫn bình an vô sự, trong mắt lại hiện lên một tia thất vọng. Đôi khi tôi thật sự không hiểu tại sao cô ta lại có thái độ thù địch với tôi như vậy. Sau khi gia đình ăn xong,
Tôi cảm thấy như ở nhà, chủ động cầm bát đũa đi rửa sạch sẽ. Sau đó lại lấy cây lau nhà và cây chổi ra, dọn dẹp nhà cửa cẩn thận một lần. Lúc này màn hình đạn lại bắt đầu chửi bới tôi. Thật không nói nên lời, chị gái lại giả vờ rồi. Không phải hắn thật sự nghĩ như vậy có thể lấy được thiện cảm của NPC đấy chứ. Làm vệ sinh thật vậy còn nói giả vờ. Các bạn vừa nhìn là ở nhà đều không làm vệ sinh phải không? Thỉnh thoảng có một hoặc hai bình luận ủng hộ cho tôi, nhưng lại lập tức bị nhấn chìm, bởi bình luận ủng hộ em gái chiếm phần lớn. Sau khi vệ sinh, bố mẹ đã đi rồi. Chị gái dẫn tôi vào một căn phòng. Trong phòng tối ẩm ướt, các bức tường được bao phủ bởi nấm mốc màu xanh lá cây. Một tấm nệm màu vàng chỉ đơn giản là đặt trên mặt đất. Nhìn môi trường trước mắt, bên trong tôi không có chút biến động nào. Bởi vì trong ngôi nhà thực tế, phòng của tôi không khác mấy so với chỗ này. Cảm ơn, tôi ngẩng đầu lên và mỉm cười với chị gái. Chị gái quay lưng bỏ đi. Khi quay, tôi thấy vài vết sẹo trên cánh tay chị ta. Đau lắm. Chị gái tôi đang từ từ quay lại và đi lại trước mặt tôi. Giọng nói của hắn vang lên. Mày biết gì? Thấy thú vị khi vạch trần vết sẹo của người khác sao? Mắt chị gái bắt đầu từ từ đỏ lên. Tóc sau gáy tự động từ từ bao phủ tôi. Ha ha ha, thích giả vờ cưỡi ngựa xem hoa rồi. Dám chạm vào vết sẹo của NPC không muốn nhắc tới. Không ai có thể cứu cô. Hắn vẫn còn sống. Tớ lai sờ chìm ăn sashimi cất tươi.